Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 11 Thần ấn vương tọa là hình ảnh mảnh đất Áo Đinh Trấn, nơi Gạo Thần lớn lên từ nhỏ đang chìm trong biển lửa. Lúc này, Áo Đinh Trấn đã hoàn toàn mất đi bình yên vốn có. Tiếng khóc, tiếng kêu thảm thiết, còn có âm thanh phá hoại tràn ngập ở mỗi ngóc ngách. Long Gạo Thần thấy được ít nhất hơn ngàn tên quái vật cao lớn. Mặc hắc sắc giáp trụ, thân thể cường tráng, bọn nó đang ở trong Áo Đinh Trấn tàn sát bừa bãi. Những quái vật này, thân cao ít nhất đều ở 1 thước 8 trở lên, đầu sói thân người. Trong tay Huy Vũ lan đao, không ngừng tru lên những tiếng hét lớn. Từ bỏ sự phản kháng ngu ngốc của các ngươi, mau chóng đầu hàng đi. Theo lời của Tinh Vũ thì đây chính là ma tộc Ma Lang Nhân. Nhìn thấy đám sói này không ngừng tàn sát khắp nơi, trong lòng Long Gạo Thần vô cùng căm phẫn. Hắn muốn chiến đấu với đám lang nhân này để lấy lại sự yên bình vốn có của Áo Đinh Trấn. Phía dưới bách chiến trường, mỗi một kỵ sĩ vẫn quyết tâm đối chọi lại công kích đến từ đám ma lang kia. Long Gạo Thần từ trong tạp âm rối loạn kia nhận ra giọng nói đầy căm phẫn của giáo quan Ba Nhị Trác. Ma tộc đang xâm chiếm tàn phá ngôi nhà của mỗi chúng ta. Hiện đã đến lúc chúng ta phải chiến đấu. Cầm kiếm trong tay vì vinh quang của các hiệp sĩ, xông lên. Theo đó, Ba Nhị Trác cùng các kỵ sĩ từ trong biển lửa đi ra, mỗi một người mang trong tim quyết tâm đánh bại ma tộc, xông về phía đám lang nhân uy vũ đối chọi lại. Đám sói hung dữ kia cũng thật là đông, trong nháy mắt đã phá hoại hết thảy toàn bộ thị trấn. Bọn chúng chia ra tấn công người dân và ngạnh kháng lại công kích đến từ các hiệp sĩ. Chứng kiến đến đây, Long Gạo Thần đã không thể chịu nổi nữa. Hắn từ trên không trung phi xuống, hòa vào bãi chiến trường, thực hiện nghĩa vụ cao cả của một người kỵ sĩ. Cầm kiếm sắt trong tay, Hạo Thần phẫn nộ đâm thẳng về phía bụng của một con lang nhân kích thước gấp mấy lần trước mặt hắn. Thế nhưng đám lang nhân này cũng không hề yếu ớt một chút nào. Thân thể khổng lồ cứng cỏi của ma lang khiến Long Gạo Thần phải vô cùng chật vật mới lấy mạng được một con. Tận mắt chứng kiến hơn 3.000 vụ trên Áo Đinh Trấn với gần 2 vạn người. Nhưng giờ khắc này cũng là thành một mảnh núi thây biển máu, nồng đậm mùi máu tươi đang không ngừng từ phía dưới bay lên, không khỏi khiến người ta cảm thấy khiếp sợ. Lúc này, ở giữa không trung, một đôi kim sắc song dược hoàn toàn do linh lực ngưng kết mà thành đang hiện ra sau lưng Long Tinh Vũ, hóa thành một đôi cánh diễm lệ. Đây chính là dấu hiệu của lục giai huy diệu kỵ sĩ. Cự đài song dược mở ra, một đoàn kim sắc quang mang đem phủ tử Long Tinh Vũ bao phủ vào bên trong. Long Gạo Thần biết rằng khi nháy mắt Long Tinh Vũ triển khai hai song dược, tất cả Áo Đinh Sơn cùng với các vùng phụ cận, vô luận là ma thú hay là dã thú, tất cả đều bò lổm ngộp trên mặt đất, hoảng sợ cùng tuyệt vọng là không dám di chuyển. Chớp mắt cảm nhận được năng lượng thần thánh bao phủ, Long Gạo Thần chỉ cảm thấy trong khoảng thời gian ngắn, nội linh lực của hắn ít nhất tăng lên gấp đôi. Dĩ nhiên, đây chỉ là tạm thời, nhưng có thể thấy được Long Tinh Vũ phóng ra thần thánh năng lượng cường đại đến cỡ nào. Mà lang nhân phía dưới cảm nhận được kinh khủng uy áp từ trên không trung phủ xuống. Theo bản năng, cũng ngẩng đầu nhìn lên, thấy được đôi song dược khổng lồ của Long Tinh Vũ trong mắt chúng nó cũng không khỏi được toát ra về hoảng sợ. Mắt thấy phía dưới Long Gạo Thần chật vật đối kháng đám ma lang kia, Long Tinh Vũ trầm giọng nói: "Gạo Thần, ngươi không phải là vẫn muốn nhìn thấy một chút thực lực của cha sao? Như vậy, ngươi nhìn kỹ vào." Một vòng kim hồng sắc hào quang từ sau lưng Long Tinh Vũ lóe lên, cự đại kim sắc vương tọa quang mang lóng lánh mỹ lệ từ trong màn hào quang từ từ xuất hiện. Một đao kim sắc quang trụ từ trên người Long Tinh Vũ hàng lâm, đem thân thể ông phóng đại mấy chục lần, huyền phù trên không chậm rãi ngồi xuống vương tọa. Trong Áo Đinh Trấn, vô luận là ma lang nhân đang tàn sát bừa bãi hay là dân bản địa, ở dưới uy áp khổng lồ đều không thể động đậy. Trong mắt dân chúng trong trấn tràn đầy vẻ kinh hãi, mà trong mắt ma lang nhân thì tràn đầy vẻ tuyệt vọng. Nghìn vạn đạo hồng sắc quang mang từ trên trời giáng xuống, chúng giống như những con mắt từ trên trời hạ xuống trên người ma lang nhân, khiến hết thảy tất cả đều ngã xuống. Đến đây thì hết tập 11 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.